chức lễ hội vùng Lim dành riêng một không gian cho các câu lạc bộ măng non với thành viên có độ tuổi từ 4 đến 15 tuổi, mang thông điệp về sự bảo tồn, phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc và kế thừa lan tỏa tình yêu quan họ với thế hệ trẻ. Những liền anh liền chị nhí đã mang đến hội xuân lời ca tiếng hát đậm chất dân ca Kinh Bắc, gieo vào lòng du khách xa gần niềm xao xuyến, ngạc nhiên và thích thú. Em Nguyễn Hải Yến, câu lạc bộ có mức sống trung bình đang thường trú trên địa bàn thành phố Hà Nội. Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều bài viết hướng dẫn sử dụng máy sấy tóc để giúp trẻ tăng đề kháng, vượt ốm không kháng sinh. Trước những thông tin này, các bác sĩ đã lên tiếng cảnh báo. Cụ thể, các bác sĩ cho biết dùng sức nóng bằng máy sấy không phải là một trong các kỹ thuật chính thống được dùng trong y học cổ truyền để điều trị bệnh. Do đó, các bác sĩ khuyến cáo các bậc phụ huynh nên thận trọng với các thông tin trên mạng, nhất là từ những người không rõ chuyên môn và những trang thông tin không chính thống.